Bạn có bao giờ tự hỏi sống trong thế giới của những giấc mơ là cảm giác như thế nào không? Ở Universal thì chắc chắn là đẹp, rất đẹp. Nhưng đi cùng cái đẹp đó là cả một combo 4 chữ D: đông, đợi, đắt và cả điên đầu nữa. Hôm nay hãy cùng mình trải nghiệm đúng nghĩa một ngày D-Day ở Universal Studio Japan. Và hy vọng sau video này bạn sẽ tìm được cho mình một chữ đỡ: đỡ đợi, đỡ đắt và đỡ điên đầu. Hãy cùng bắt đầu hành trình nhé. 新しい旅の準備はできていますか? Bạn nghĩ khó khăn chỉ bắt đầu từ khi bước vào cổng? Không đâu, sự điên đầu đã xuất hiện từ 1 tháng trước ngày bay, lúc mình bắt đầu mua các loại vé tham quan. Đầu tiên là giá vé và thời gian hoạt động của công viên sẽ thay đổi theo từng ngày. Kinh nghiệm là bạn hãy đặt mua vé vào công viên trước rồi hãy lên lịch trình cho toàn bộ chuyến đi. Nhưng cái đau đầu hơn nữa là vé vào cửa không đảm bảo bạn sẽ được vào khu hot nhất là Super Nintendo World. Muốn vào Super Nintendo World thì có 3 cách. Cách đầu tiên, bạn có thể lấy time entry miễn phí trên app sau khi vào công viên, nhưng số lượng hạn chế và hết rất nhanh, tức là nếu bạn không đến từ rất sớm và thao tác booking không đủ nhanh, bạn có thể không lấy được slot. Cách thứ hai là mua combo vé vào cửa Universal cộng với giờ vào Super Nintendo World từ bên thứ ba với giá cao hơn vé chính thức một chút, nhưng đảm bảo bạn không bỏ lỡ khu vực siêu hot này. Cuối cùng là mua Express Pass của các trò chơi nằm trong khu vực Super Nintendo World thì chắc chắn bạn sẽ được vào cửa trong khung giờ của các trò chơi đó. Vì Express Pass đã hết khung giờ phù hợp nên nhà mình đành chọn cách thứ hai, nhưng cũng chỉ được vào cửa Super Nintendo World sau 3 giờ chiều, lúc vừa nắng vừa đông. Nên nếu đã quyết định đi Nhật thì bạn nên vào mua các loại vé từ trước đó 1 đến 2 tháng để có thể thoải mái chọn khung giờ phù hợp. Vượt qua cửa ải Super Nintendo World thì sẽ đến mê hồn trận Express Pass, mua hay không mua. Mua thì đắt, không mua thì đợi, tóm lại là điên đầu tiếp. Express Pass cũng không áp dụng cho tất cả các trò chơi mà mỗi gói chỉ có từ 4 đến 8 trò. Các bạn phải đọc kỹ để chọn đúng những trò chơi mà mình thích. Tìm hiểu một hồi thì tụi mình quyết định không mua, đợi được bao nhiêu thì chơi bấy nhiêu thôi. Cuối cùng, nhưng không kém phần quan trọng là Universal App. Bạn nên tải trước ở nhà cho nhanh, nhưng chỉ dùng được sau khi qua cửa soát vé. App sẽ có thông tin và cập nhật thời gian đợi của các trò chơi, bản đồ công viên và chỉ đường đến từng khu vực. Khá hữu ích nhưng cũng cần đọc hiểu khá nhiều quy định, nên mình mới có cảm giác đang tham gia một bài reading test. Tóm lại, chưa vào đến công viên mà đầu đã xoay xoay như logo Universal rồi. Nếu chữ D đầu tiên chưa làm bạn chùng bước thì mời bạn đến với chữ D thứ hai: đông. Một trong những thứ ám ảnh khách du lịch khi đến với Nhật Bản là những chuyến tàu giờ cao điểm. Khi bạn nghĩ là không thể nhét thêm được nữa thì cửa vẫn mở ra và người tiếp tục tràn vào. Và đây là dòng người mới từ chuyến tàu của mình đổ về phía Universal. Mọi người hăm hở tiến về cổng chính với những bước chân nhanh thoăn thoắt. Điều gì đang chờ đón tụi mình ở cổng Universal đây? Từng dòng người này đã hòa thành biển người đứng chờ trước cổng. 2 đứa nhỏ thì háo hức chạy trước, còn mình đã bắt đầu thấy ngộp. Không biết từ lúc nào mình thích những chuyến du lịch bình yên, chậm rãi hơn là những khu công viên giải trí náo nhiệt, sôi động. Và ai nói rằng chờ đợi không đáng sợ, chỉ là không biết chờ đến bao giờ, thì hãy cùng bước sang chữ D thứ 3, đợi với mình nhé. Đến với Universal, trò chơi đầu tiên mà ai cũng phải chơi chính là xếp hàng. Nhà mình phải đợi 50 phút mới được vào cổng. Thời gian chờ ở các trò chơi hot từ lúc mới mở cửa đã là 40 phút và càng về sau sẽ càng tăng lên. Cứ trung bình mỗi trò chơi đều phải đợi từ 80 phút trở lên. Cả ngày hôm đó, nhà mình cố lắm cũng chỉ chơi được khoảng 5 trò chơi. Bạn nghĩ thế nào về việc đợi 2 tiếng để được 5 phút trải nghiệm? Mình thì thấy không đáng, nhưng các con lại vô cùng hào hứng và tích cực. Ngoài mua Express Pass thì Single Rider cũng là một cách tiết kiệm thời gian, nghĩa là mình chấp nhận ngồi ghép với những nhóm khác có lẽ người, hy sinh việc ngồi cùng với gia đình để tiết kiệm được kha khá thời gian đợi. Tưởng chỉ đợi để chơi game, nhưng không, đợi mua nước, đợi mua đồ ăn, đợi tìm bàn, đợi cả lúc đi vệ sinh. Dù đã có kế hoạch từ trước, nhưng cuối cùng
nhà mình vẫn không thử được nhiều món nổi tiếng của Universal vì hàng đợi quá dài. Ngay cả On The Go Food được phục vụ nhanh, nhưng đúng vào giờ cao điểm thì vẫn xếp hàng chờ dài cổ như thường. Nên nếu muốn đỡ đợi thì bạn phải ăn sớm hơn hoặc là muộn hơn giờ cao điểm. Ngoài ra, mình mới tìm hiểu thêm được trên trang web chính hiện đã cho đặt bàn trước của hai nhà hàng Park Side-ryu và Side-do. Đương nhiên, giá cả trung bình của những nơi này sẽ cao hơn các nhà hàng khác một chút. Bạn cũng nên đặt trước từ sớm để thoải mái chọn khung giờ phù hợp. Cuối cùng thì mình không trụ nổi nữa, ngồi bệt dưới đường chờ mấy cha con lăn xả xếp hàng chơi trò chơi. Kinh nghiệm là trò nào cả nhà thích nhất thì nên đi chơi từ đầu ngày. Như con mình chọn Harry Potter and the Forbidden Journey, nên vừa vào cổng là nhà mình đi thẳng đến khu Harry Potter ngay. Nhờ vậy mà chỉ đợi 15 phút là vào được. Nhưng khi quay lại check lần nữa, thời gian chờ đã lên đến 80 phút. Không ai đánh thuế giấc mơ, nhưng để các con được trải nghiệm trọn vẹn thế giới trong mơ này thì ba mẹ cũng phải chịu chi kha khá. Để biết những giấc mơ này đáng giá bao nhiêu thì hãy cùng mình chuyển sang chữ D thứ tư, đắt. Giá vé vào Universal thay đổi theo từng ngày để điều tiết lượng khách, nên nếu đi với gia đình hoặc là đi nhóm lớn thì bạn nhớ canh ngày cũng tiết kiệm được khá nhiều. Như mình đã chia sẻ ở phần điên đầu thì nhà mình chọn mua vé từ bên thứ ba, giá cao hơn nhưng đảm bảo được suất vào cửa Super Nintendo World. Nếu có nơi nào cho bạn thấy rõ câu thời gian là vàng bạc thì đó chính là trang bán Express Pass của Universal. Express Pass là hàng đợi ưu tiên, vẫn phải đợi nhưng chắc chắn nhanh hơn live thường rất nhiều. Mỗi trò trong gói chỉ dùng được một lần và giá thì thậm chí còn cao hơn vé vào cổng. Gói hot nhất lên đến 24.900 Yên, tức khoảng 250 đô Úc. Đến đây là phải chọn giữa đợi và đắt. Nhà mình thì chọn đợi, còn bạn chọn điều gì? Hãy cho mình biết trong phần bình luận nhé. Ngoài ra, có một thứ chi phí mà bạn ít ngờ tới, nhưng cũng là một khoản không nhỏ, đó chính là phụ kiện. Ở làng Harry Potter, phép thuật là có thật, nhưng chỉ hoạt động nếu bạn cầm đúng được cây đũa của Universal. Giá đũa phép ở đây không rẻ, khoảng 5 đến 6 ngàn Yên, tương đương 50 đến 60 đô, vì bên trong có chip đặc biệt để tương tác với cả ngôi làng. Nên dù bạn có mang theo đũa phép hóa trang từ nhà đến, thì cũng sẽ không có phép màu nào xảy ra cả. Và hàng người xếp hàng tại các điểm Cash Magic xung quanh ngôi làng cũng rất đông, nên bạn hãy cân nhắc xem có đáng để mua không nhé. Còn ở Super Nintendo World thì cũng vậy, hầu hết trải nghiệm và mini game đều cần Power Up Bank, giá khoảng 50 đô một cái, nếu mua cho cả nhà là hơn 200 đô. Nhưng vì tụi mình vào khu Super Nintendo World lúc chiều muộn, thời gian đợi mỗi trò đều từ 110 phút, nên thật sự không đủ thời gian để chơi nhiều game, vậy nên cả nhà đã quyết định không mua. Đã vào khu vui chơi thì chắc chắn là chi phí ăn uống sẽ cao hơn bên ngoài, nhưng ở đây thường đắt hơn khoảng 2 đến 3 lần. Nếu muốn tiết kiệm, bạn có thể chọn những món on the go khoảng hơn 10 đô một phần. Còn nếu ăn tại các nhà hàng thì giá sẽ cao hơn, nhưng được trang trí rất đẹp, đúng kiểu ăn bằng cả vị giác và thị giác. Mình chia sẻ những điều này chỉ để bạn đỡ bỡ ngỡ và tránh những khoản chi không cần thiết. Đi chơi chắc chắn là tốn kém, nhưng nếu có thêm nhiều thông tin để không mất tiền oan thì vẫn tốt hơn, đúng không? Giờ thì cùng tụi mình bước vào chữ D cuối cùng, đẹp, những khoảnh khắc đáng nhớ nhất trong chuyến đi Universal của gia đình mình.
1, 2, 3, vô. Với tất cả những điều trên, bạn có tò mò tụi mình đã trải qua ngày thứ 2 ở Nhật như thế nào không? Hãy cùng mình bước vào ngày đi bộ nhiều nhất ở Nhật. Câu hỏi của tập này sẽ là mình đã đi bao nhiêu bước trong ngày hôm nay? Và đương nhiên, đáp án sẽ nằm ở cuối video nhé. Từ Nam Ba, tụi mình phải đi 2 chuyến tàu mới tới được Universal City Station. Đúng vào giờ đi làm, từ đông không thể nào diễn tả hết tình hình trên tàu lúc đó. Ngày đi đầy đã thật sự bắt đầu. Vừa bước ra khỏi Universal City Station là thấy ngay khu phức hợp, nhà hàng, khách sạn, quán ăn rất nhộn nhịp. Nhưng tụi mình không thể dừng lại, buổi tối sẽ quay lại sau. Còn bây giờ là phải nhanh chân theo dòng người đi xếp hàng vào công viên. Sau ngày đầu tiên nhẹ nhàng ở Osaka Castle, hôm nay là ngày mà hai đứa nhỏ mong chờ nhất. Và không hiểu sao, bước vào đây rồi, tự nhiên mình cũng bị cuốn theo nhịp hối hả của tất cả mọi người xung quanh. Vội chụp hình, vội quay, vội đi, mọi thứ đều rất nhanh. Trước khi vào cửa là khu kiểm tra an ninh, có khá nhiều quy định, không mang đồ ăn, bia rượu và cả selfie stick cũng không được sử dụng trong công viên. Xong xuôi rồi thì lại tiếp tục xếp hàng. Lúc này thì chỉ có chờ nữa, chờ mãi. Cuối cùng cũng được bước vào Universal. Vừa vào cổng là mở app, check giờ, xem bản đồ, rồi lại vội vàng đi thẳng về phía khu Harry Potter. Ngay từ con đường dẫn vào đã thấy không khí rất huyền bí. Mọi chi tiết đều được làm cực kỳ tinh xảo, cảm giác như đang bước vào thế giới của những trang sách mà mình đã đọc cách đây hơn 20 năm. Cả một ngôi làng phù thủy hiện ra trước mắt, chân thật đến mức thấy gì cũng muốn chụp lại, nhưng rồi phải kèm lại vì còn phải chạy theo xếp hàng cho trò chơi đầu tiên trong ngày. Ngay từ cổng vào trò chơi mình đã có cảm giác không ổn, nhưng bọn nhỏ thì cứ năn nỉ là mẹ chơi đi cho vui. Và kết quả là lần đầu tiên trong đời mình có cảm giác như đang ở trong một cái máy xay sinh tố. Ra khỏi trò chơi mà đầu óc vẫn còn lân lân choáng váng một lúc lâu. Nên lời khuyên chân thành là đừng bao giờ bỏ qua những bản cảnh báo trước mỗi trò chơi nhé. Sau khoảng 15 phút xếp hàng, mình cũng thử được butterbeer trong truyền thuyết. Vị của nó khá giống kombucha, có thêm một lớp kem sữa tạo bọt phía trên. Một trải nghiệm từ trí tưởng tượng đến thực tế khá thú vị. Các show ở đây đều bằng tiếng Nhật, hai đứa nhỏ không hiểu nên cũng không mấy hứng thú. Nhà mình cũng không mua được phép tương tác nên hoạt động trong khu này cũng không nhiều. Vậy là cả nhà quyết định di chuyển sang khu vực tiếp theo. Công viên thật sự rất rộng, chỉ đi bộ và ngắm thôi cũng đủ mỏi chân. Trên đường, tụi mình ghé qua Amity Village của bộ phim Jaws, rồi bắt gặp những chú khủng long sống động như thật trong Treat Show ở Jurassic Park. May mắn là kịp xem Water World, một trong những show mà mình khuyên bạn nên xem. 20 phút liên tục của hành động, cháy nổ, rượt đuổi trên mặt nước. Dù khác biệt ngôn ngữ, nhưng cảm giác hồi hộp và phấn khích thì không hề giảm đi chút nào. Ngay bên cạnh Water World là Super Nintendo World, nhưng vì tụi mình chỉ được vào sau 3 giờ chiều nên lại đành quay ra và đến với những sinh vật màu vàng vui nhộn. Trời bất ngờ mưa nhẹ, một lưu ý nhỏ là bạn nên mang theo dù gấp hoặc là áo mưa mỏng trong ba lô, vì ở Nhật những cơn mưa nhẹ kiểu này xảy ra khá thường xuyên. Hai đứa nhỏ chọn chơi trò bắn súng. Thời gian chờ là 1 tiếng rưỡi, vậy là mẹ chia tay ba cha con để tranh thủ đi dạo, quay phim, chụp hình xung quanh. Trong lúc lang thang khu Hollywood, mình vô tình thấy bức tượng này. Đây là người đứng sau thành công của Universal Studios, người đã biến Universal từ một hãng phim thành cả một đế chế giải trí như bây giờ. Mình tiếp tục dạo một vòng khu New York và Hollywood, những con phố rất quen thuộc trong điện ảnh Mỹ nhưng lại nằm giữa Osaka.
Khoảnh khắc này không cần chờ đợi, không cần chen lấn, chỉ là đi, nhìn và tận hưởng một nhịp chậm hiếm hoi giữa một nơi lúc nào cũng đông đúc và náo nhiệt. Đi nhiều thì cũng đói nên mẹ quyết định ăn mảnh một mình. Sau khoảng 15 phút chờ, mình nhận được bánh phô mai Luigi và soda đào của công chúa. Ăn xong thì đi đón ba cha con thôi. Hai đứa nhỏ ăn vội đùi gà Tây rồi lại tiếp tục xếp hàng chơi trò chơi khác. Còn mình thì quay lại khu khủng long, ngồi xem các bạn nhỏ hào hứng được chạm vào những chú khủng long to lớn. Khoảnh khắc được mong chờ nhất trong ngày. Super Nintendo World, cả nhà hào hứng bước vào khu vực hot nhất của cả công viên. Đi hết con đường ống màu xanh quen thuộc, trước mắt là một thế giới bước ra từ game. Rực rỡ, chi tiết, sống động đến từng viên gạch, nhưng đi kèm với đó là rất là đông người, đông đến mức phải chen từng bước. Mỗi trò chơi là một hàng chờ dài bất tận. Hầu hết các trò đều phải cần power up bank, và dù có bank rồi thì thời gian chờ vẫn là thử thách lớn nhất. Ba cha con quyết định xếp hàng chơi trò Mario Kart Koopa Challenge, 110 phút chờ, một khoảng thời gian đủ dài để mình đi lang thang quanh khu vực này. Super Nintendo World thực sự rất đẹp, nhưng đẹp trong một không gian quá đông, khiến việc trải nghiệm trọn vẹn mọi thứ trở nên khó hơn mình tưởng. Mình đi đúng vào mùa Halloween, 6 giờ tối sẽ có diễu hành với không khí khá rùng rợn và không phù hợp với các bạn nhỏ. Nếu bạn đi cùng gia đình thì nên nắm trước bản đồ Shape Zone hoặc đơn giản là ra về sớm. Vậy là cả nhà quyết định rời công viên, khép lại một ngày mệt nhưng rất thú vị ở Universal. Giờ thì cùng đi ra cổng và khám phá Universal City nhé. Đây là bữa ăn chính thức đầu tiên của ngày hôm nay tại một chuỗi ramen rất phổ biến ở Nhật. Và món yêu thích của hai bạn nhỏ là mì xá xíu và trứng ngâm nước tương, giá 1.146 Yên một phần. Cuối ngày, anh bé nhà mình còn được một niềm vui nho nhỏ nữa. Bạn hãy xem này. Một trong những điều khiến mình thích thú là những chuyến tàu được trang trí rất dễ thương ở Nhật. Nhìn chuyến tàu này có gợi cho bạn điều gì không? Đúng rồi, đây là chuyến tàu đi Nara, vùng đất của những chú nai, sẽ xuất hiện trong những tập tiếp theo của hành trình. Nhớ đăng ký kênh để không bỏ lỡ nhé. また近いうちにお会いしましょう。 Để cân bằng với lịch trình dày đặc của hôm nay, ngày mai tụi mình sẽ có một ngày nhẹ nhàng hơn tại một ngôi đền có kiến trúc độc đáo nhất Osaka và dạo bước trong một trong những thủy cung lớn nhất thế giới. Ngày thứ ba của hành trình khám phá Nhật Bản, mình lại được quay về đúng bản chất của du lịch sau 40, chậm rãi nhưng đầy ý nghĩa và không kém phần thú vị. Hãy cùng đón xem nha! Từ đầu video mình có nói đây là ngày có số bước chân nhiều nhất trong cả chuyến hành trình. Bạn đoán là bao nhiêu bước? Đáp án là 18.882 bước.